Xin chào, tên tôi là Nguyễn Thành Tiến và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn một cái bài học rất là bổ ích trong cả kinh doanh và cả đầu tư. Và đây là một cái kỹ thuật, một cái phương pháp rất là hay, rất là thú vị, và đây cũng là một cái bí quyết mà có thể là bạn đọc trong sách, bạn tìm trong sách cũng không thấy. Một số bạn thì có thể tham dự một số khóa học cũng không thấy cái phương pháp này. Và đây là một cái kỹ thuật rất là thú vị khi bạn đi đàm phán hoặc đôi khi bạn đi bán hàng, thì cái kỹ thuật này sẽ giải thoát cho bạn trong rất nhiều trường hợp, và nó đem lại cho những bạn những cái lợi ích rất là cụ thể. Đấy. Thế thì tôi ví dụ như này, mở đầu một cuộc đàm phán, tôi ví dụ cái cuộc đàm phán ở đây bạn có thể hình dung là như này: bạn và cái người đối tác hai bên đàm phán với nhau để cùng thương thảo về một cái bản hợp đồng. Bạn và đối tác hai bên đang có những cái mâu thuẫn với nhau, có những cái mâu thuẫn rất là căng thẳng, có những cái mâu thuẫn mà đã lên đến đỉnh điểm, có những cái mâu thuẫn bất đồng về kinh tế, và có những cái mâu thuẫn là không chỉ liên quan chuyện tiền bạc mà hai bên còn đang nghi ngờ nhau cả về mặt gọi là cái sự chính trực và trung thực của mỗi người. Thế thì khi mở đầu một cái cuộc đàm phán thì một bên đối tác anh ta phát biểu như thế này: thôi thì hôm nay chúng ta đến đây trao đổi, tôi muốn là hai bên ấy, làm sao mà cùng tìm ra một cái giải pháp nó hài hòa, hợp lý cho cả hai bên. Đấy. Thì cái cách mà mở đầu cái cuộc đàm phán như vậy nó được gọi là kỹ thuật nói win-win, tức là mở đầu cuộc đàm phán nói những câu ví dụ như cùng tìm một giải pháp này, hài hòa hợp lý cho cả hai bên này. Đấy. Hay là làm thế nào để mà anh cũng cảm thấy được, là tôi cũng cảm thấy được. Đấy. Hay tôi cũng làm được. Đấy. Thì cái kỹ thuật đấy được gọi là nói win-win ở trong đàm phán. Khi mở đầu cuộc đàm phán, nếu bạn sử dụng cái kỹ thuật này thì hai bên sẽ cùng suy nghĩ để tìm một cái giải pháp, thay vì tập trung vào là đấu đá hay là gọi là tranh luận với nhau quyết liệt ngay từ đầu. Đấy. Thì kỹ thuật nói win-win thường được dùng khi một là mở đầu cuộc đàm phán, và thứ hai, kỹ thuật nói win-win thường được dùng khi mà hai bên gặp mâu thuẫn. Tôi ví dụ trong cuộc sống sẽ có rất nhiều thời điểm bạn mâu thuẫn với ai đó, bạn mâu thuẫn với người trong gia đình, bạn mâu thuẫn với bạn bè, bạn mâu thuẫn với đối tác, bạn mâu thuẫn với sếp, bạn mâu thuẫn với nhân viên, bạn mâu thuẫn với người bạn đời của bạn, vân vân. Thế thì nếu như cái thời điểm đó cảm xúc lên cao, cả hai cùng cảm thấy rất là tức giận, hoặc một trong hai bên cảm thấy rất là tức giận và cảm thấy rất là khó chịu và nói những cái lời xúc phạm bên kia, thì một khi mà đã nói ra và hoặc là một khi mâu thuẫn đẩy lên đỉnh điểm thì có thể sẽ không cứu vãn được. Chính vì thế nếu một trong hai bên vào cái thời điểm mà cảm xúc lên cao đó biết cái kỹ thuật nói win-win, ví dụ như sau: có thể tại cái thời điểm đấy họ có thể nói như này: thôi được rồi, thì bây giờ như này, tôi muốn là bây giờ tôi cũng chưa nghĩ ra cái giải pháp nào cả, thì tôi muốn là tôi về suy nghĩ thêm và anh chị cũng suy nghĩ thêm. Đấy. Thế thì có thể mình hẹn nhau là ngày mai hay là 2 ngày nữa thì chúng ta sẽ thảo luận lại về cái vấn đề này. Đấy. Thì mục đích của chúng ta là làm sao mà tìm ra được cái giải pháp nó hài hòa, hợp lý cho cả hai, là làm sao để mà ví dụ như tôi cũng làm được và anh thì cũng làm được, và hai bên cùng về và suy nghĩ. Thì cái sai lầm thường gặp là cảm xúc lên cao và nói ra những điều mà sau đó không thể rút lại được, hoặc mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm và hai bên quay đi và không bao giờ quay trở lại gặp nhau nữa. Một khi bạn sử dụng kỹ thuật nói win-win vào thời điểm đó, tạm thời cảm xúc sẽ đi xuống và thông minh sẽ đi lên. Đấy. Thông thường khi cảm xúc đi lên thì thông minh sẽ đi xuống, và ở đây kỹ thuật nói win-win giúp cho cảm xúc đi xuống, hai bên cùng bình tĩnh lại, và có thể sau khi mà họ về nhà hoặc là sau khi có 1-2 tiếng nghỉ giải lao, họ bình tĩnh lại và họ tìm ra một cái giải pháp tốt đẹp cho cả hai. Thì lợi ích của kỹ thuật nói win-win tôi nhắc lại: một, thường dùng khi mở đầu cuộc đàm phán để hai bên cùng tập trung suy nghĩ sáng tạo tìm giải pháp. Hai, đấy là khi hai bên gặp bế tắc, thì thay vì mâu thuẫn xảy ra, mất đi cả cái tình cảm và cuối cùng là không đạt hiệu quả công việc. Thì đấy là cái lợi ích của kỹ thuật nói win-win. Sai lầm thường gặp là nhiều người không biết kỹ thuật này
và làm cho cuộc đàm phán bị rơi vào tình trạng là tranh đấu với nhau, mâu thuẫn với nhau, thậm chí là mất hết cả tình cảm. Đấy. Thì tôi chúc bạn là vận dụng cái kỹ thuật này thường xuyên trong cái công việc kinh doanh, trong cái cuộc sống của bạn, và xin chúc bạn gặt hái được nhiều thành công. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn, tên tôi là Nguyễn Thành Tiến và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái bí quyết trong đầu tư bất động sản. Có một cái câu hỏi cũng rất là thú vị là làm thế nào để cái việc đầu tư bất động sản nó có hiệu quả. Đấy. Thì có một cái câu trả lời trong nhiều câu trả lời mà bạn cần phải nắm được. Nó có tên là một cái khái niệm, có nghĩa là phân bổ đầu tư. Thế thì bạn sẽ hay gặp một cái sai lầm kiểu như này. Một người mới khởi sự có vài trăm triệu đồng ở trong túi hoặc vài tỷ đồng ở trong túi. Thế thì được giới thiệu một cái cơ hội đầu tư một cái miếng đất ở một cái nơi xa, và người này mang toàn bộ số tiền của mình có mua, ví dụ như 500 triệu hoặc 2 tỷ đồng hoặc 5 tỷ đồng, toàn bộ cái số tiền của mình có mua cái miếng đất ở xa đó. Và điều đáng tiếc duy nhất là cái miếng đất đó không tăng giá ngay, và người đó chờ 1 năm, 2 năm, 3 năm trôi qua đến bây giờ là hơn 3 năm rồi và cũng không có cái dấu hiệu gì của cái việc tăng giá cả. Đấy. Thì đấy cũng là một cái sai lầm rất là hay gặp. Cái sai lầm thứ hai, hoặc là cái khả năng tình huống thứ hai cũng hay gặp là một người này có một cái khoản tiền vài trăm triệu đồng, 1, 2, 3 tỷ đồng, hay là 10, 20, 50 tỷ đồng. Họ liên tục cứ mua bán nhà ở trong trung tâm, họ kinh doanh, hoặc là họ có một cái doanh nghiệp, họ mỗi năm họ kiếm trung bình 10, 20% trên vốn của họ, và họ nhận thấy là 5 năm trôi qua thì họ không thành công và giàu có bằng một cái người anh ta đi mua một cái miếng đất diện tích rất là lớn ở xa, và sau khoảng 5 năm cái số tiền ban đầu anh ta mua ngày xưa chỉ có 1 tỷ thôi, bây giờ nó tăng lên thành 15 tỷ rồi, và họ cảm thấy rất là tiếc, không biết những cái cơ hội như vậy để họ đầu tư. Thì 5 năm nhìn lại, họ bắt đầu mới nhận ra là biết thế ngày xưa tôi nên tiến hành cái hoạt động đầu tư này. Đấy. Thì cái bài học mà bạn cần học ở đây, một cái khái niệm trong đầu tư, và đôi khi nó sẽ giúp cho bạn đạt được những cái thành công lớn, nó được gọi là phân bổ đầu tư. Phân bổ đầu tư tức là như thế nào? Cách thứ nhất, bạn có thể phân bổ đầu tư theo ngắn, trung hạn và dài hạn. Tức là có những hoạt động đầu tư bạn xếp nó vào ngắn hạn, có những hoạt động đầu tư bạn xếp vào trung hạn, có những hoạt động đầu tư bạn xếp vào dài hạn. Tôi ví dụ một người họ có 10 đồng và họ mua, họ để dành ra 5 đồng, họ đầu tư bất động sản hay họ làm doanh nghiệp trong trung tâm, mỗi tháng họ đều đặn kiếm được nửa đồng hay 1 đồng. Đấy. Thì cái đấy được gọi là kinh doanh ngắn hạn, đầu tư ngắn hạn. Họ mua một cái tài sản ở một cái mặt đường, có thể là một cái nhà mặt phố. Đấy, và cái tài sản đấy nó vẫn là vì nó đang ở một khu vực phát triển và nó tăng giá đều, và họ có kế hoạch là mua nó, giữ nó trong vòng khoảng 2-3 năm, khi nào mà đạt được 50% lợi nhuận thì họ bán. Đấy. Thì cái hoạt động đầu tư đấy được gọi là trung hạn, tức là ví dụ có thể là nó tính là 1 năm hoặc 2 năm. Đấy. Cái hoạt động đầu tư mà mua vào bán ra ngay hay kinh doanh hàng tháng có thể xếp vào là ngắn hạn. Và cái người này họ phân bổ ra 1 đồng, 2 đồng, họ đi mua một cái tài sản ở một nơi khá là xa. Tuy nhiên là cái diện tích của cái miếng này rất là lớn, và họ biết là có thể chờ lâu, 4 năm, 5 năm, 7 năm. Thế nhưng mà khi mà nó tăng giá, nó sẽ trở thành một cái khoản tiền rất lớn. 1 đồng có thể trở thành 10 đồng hoặc 20 đồng. Đấy. Thì qua cái ví dụ vừa rồi thì cái người này được gọi là người phân bổ đầu tư ngắn hạn, trung hạn và dài hạn. Tức là họ có cái kế hoạch phân bổ tiền của mình vào các hoạt động khác nhau. Tôi ví dụ như ngắn hạn thì từng này đồng, trung hạn thì từng này đồng, và dài hạn thì từng này đồng. Với những trường hợp mà bạn có quá ít tiền thì tôi khuyến khích bạn chỉ tập trung vào một loại thôi. Đấy. Tức là người ta hay có câu là bỏ trứng vào nhiều giỏ, thì ở đây nhiều giỏ đây tôi có hiểu là ngắn hạn, trung hạn, dài hạn. Đấy. Nhưng với những trường hợp mà bạn chỉ có 1 quả trứng thôi hay là 2 quả trứng thôi, thế thì bạn nên tập trung vào 1 giỏ thôi. Đấy, 1 giỏ thôi. Cách phân bổ đầu tư số 1, ngắn hạn, trung hạn và dài hạn. Thì ở cái tư duy này nhiều người đã mắc sai lầm. Tôi ví dụ như là họ
đầu tư, ví dụ họ có 10 đồng, họ mang hết 10 đồng vào đầu tư dài hạn. Thế thì hàng tháng, hàng ngày họ không có tiền. Đấy, giống như ngày xưa khi mà tôi mới khởi nghiệp, tôi không có kinh nghiệm, tôi chỉ có vài trăm triệu đồng thôi, tôi không được ai hướng dẫn về cái bài học này. Tôi đi mua một cái miếng đất ở rất là xa, nó ngốn hết toàn bộ số tiền mà tôi có, và cái miếng đất đấy 3 năm liền nó không tăng giá gì cả. Đấy. Và như vậy là tôi không biết cái khái niệm ngắn hạn, trung hạn, dài hạn. Khi tôi có tiền ít, đáng nhẽ tôi phải tập trung vào những hoạt động ngắn hạn ra tiền ngay. Đấy. Thì tôi lại mang hết 500 triệu tôi đi mua miếng đất và tôi ngồi chơi 3 năm liền. Đấy, thì đấy được gọi là cái sai lầm, vì tôi thiếu hiểu biết, tôi không được ai hướng dẫn, không được ai chỉ dạy. Nếu bạn đang xem video này, có thể bạn đã tiết kiệm được khá nhiều thời gian, thay vì mất tiền giống như tôi ngày xưa. Cái hình thức phân bổ thứ hai, đầu tư thứ hai mà cũng nhiều người hiện nay không biết, đó là chia làm 3 cái giỏ đầu tư. Giỏ đầu tư thứ nhất là an toàn, giỏ đầu tư thứ hai là tăng trưởng, và giỏ đầu tư thứ ba là mạo hiểm. Thế thì an toàn, tăng trưởng và mạo hiểm. Tại sao lại phân bổ đầu tư như vậy? Đấy. Thì lý do như sau. Sai lầm của một số người là họ chỉ đầu tư tất cả tiền vào an toàn. Tôi ví dụ bạn chỉ gửi tiết kiệm, như vậy thì quá an toàn. Tuy nhiên bạn đôi không để ý là nếu gửi tiết kiệm thì đôi khi cái việc đồng tiền bị mất giá, cái việc lạm phát nó đã ngốn hết toàn bộ cái lãi suất của bạn rồi. Và đấy là lý do tại sao có những người khi người ta gửi tiết kiệm rồi, bạn có thể đọc trên báo, trên mạng ấy, những câu chuyện là 20 năm sau khi ra lấy cái sổ tiết kiệm thì cái đồng tiền ấy nó không còn nhiều giá trị nữa rồi. Đấy. Thì cái người mà gửi tiết kiệm, toàn bộ tiền họ gửi tiết kiệm hết, họ không biết đầu tư bất động sản, không biết đầu tư chứng khoán, họ không biết đầu tư cổ phần doanh nghiệp, thì đôi khi cái người đấy lại là người thất bại. Đấy, bởi vì họ đã dồn toàn bộ tiền vào một cái gì đó rất là an toàn mà họ không thể có thành công lớn được. Có thể là họ an toàn nhưng họ sẽ không có thành công lớn. Một số người khác, cái sai lầm thứ hai có thể là bạn có 10 đồng hay 100 đồng và bạn dồn 100% tiền vào tất cả hoạt động đầu tư mạo hiểm. Tôi ví dụ bạn tham gia một cái thương vụ kinh doanh, bạn dồn tất cả tiền vào đó. Thế thì sau khi mất trắng tiền thì bạn bắt đầu mới đi làm để phục hồi lại, và bạn mất 3 năm để phục hồi lại. Đấy. Thì bởi vì cũng không ai dạy cho bạn về phân bổ đầu tư an toàn, tăng trưởng và mạo hiểm. Đấy. Thì có những người chỉ chơi an toàn và không bao giờ thành công lớn, và có những người sai lầm là dồn hết tiền vào cái hoạt động đầu tư nào đó hết sức mạo hiểm và họ mất trắng cái số tiền đó, và họ thấy là đầu tư quá rủi ro, đầu tư thật là mạo hiểm và đầu tư rủi ro quá. Sau cái lần đó họ mất nhiều năm để phục hồi lại số vốn của mình và họ không còn thiết tha gì cái hoạt động đầu tư nữa. Và như vậy ở cái tư duy thứ hai là tôi khuyến khích bạn mình phân bổ ra an toàn, tăng trưởng, mạo hiểm. Có thể với một số bạn thì cái tỷ lệ này nó sẽ khác nhau. Tôi ví dụ có người thì an toàn bạn đánh 5 đồng, tăng trưởng bạn đầu tư 3 đồng hay là 4 đồng, mạo hiểm bạn đầu tư 1 đồng hay là 2 đồng. Thế thì khi bạn phân bổ đầu tư như thế thì bạn học được bài học là nếu chỉ chơi an toàn sẽ không bao giờ thành công. Đấy. Nếu chỉ chơi mạo hiểm đôi khi là bạn sẽ không chỉ ảnh hưởng đến bản thân mình mà còn ảnh hưởng đến rất nhiều người khác liên quan đến bạn, có thể là gia đình bạn, vợ con bạn, những cái người anh em thân thiết của bạn. Thì phân bổ đầu tư. Và tôi nhắc lại một lần nữa là khi mà bạn có một cái khoản tiền thì bạn nên cơ cấu như vậy. Nó không chỉ trong đầu tư mà ngay kể cả trong kinh doanh. Tôi ví dụ bạn có 10 đồng thì bạn có thể mang ra là 5 đồng để duy trì hoạt động kinh doanh, 5 đồng để bạn tiến hành vào hoạt động đầu tư. Kinh doanh đối với bạn là một cái hoạt động an toàn và tăng trưởng đều. Thế nhưng nếu không tiến hành một số hoạt động đầu tư thì bạn sẽ không có cái sự đột phá được. Tôi hy vọng là qua cái video này bạn nắm bắt được một số ý tưởng và bắt tay vào hành động. Tôi chúc bạn là gặp nhiều may mắn, gặt hái được những cái thành công và đột phá cho riêng mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Ok, xin chào, tên tôi là Nguyễn Thành Tiến và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho bạn một cái bài học quan trọng khi bạn đi đầu tư bất động sản. Và cái này cũng như rất là nhiều bạn mà đặt cho tôi cái câu hỏi là em sắp bán một cái tài sản, em sắp cho thuê một cái bất động sản, thế thì em cần phải lưu ý cái điều gì? Và có thể có những trường hợp mà bạn mất rất nhiều tiền, có thể lên đến hàng trăm triệu đồng hoặc hàng tỷ đồng, sau đó bạn mới học được cái bài học mà tôi sắp chia sẻ cho bạn này. Thì bạn hãy ghi nó vào cái quyển sổ thông thái của mình. Cái bài học này nó có tên là 3 kỹ năng cần có khi bạn bán hoặc cho thuê tài sản. 3 kỹ năng cần có. Thì kỹ năng số 1, trước khi bạn bán tài sản
bạn cần phải lưu ý là một, định giá lại cái tài sản đó. Tôi ví dụ có thể bạn đã từng nghe những cái câu chuyện kiểu như này. Cái người A, ví dụ là bạn sau khi mà bạn bán cái tài sản sang cho người B, thế thì vừa bán xong hôm trước ví dụ bạn bán 10 đồng, nhưng mà chỉ cái người B sau khi mua tài sản của bạn 10 đồng xong thì đúng khoảng độ 1 tháng sau, 2 tháng sau hoặc 3 tháng sau anh ta bán 12 đồng, anh ta kiếm 20% lợi nhuận. Bạn hãy thử hình dung là cái số tiền 20% đó hoặc 2 đồng đó nó tương ứng với lại là 200 triệu đồng hoặc là 2 tỷ đồng. Đấy. Thì bạn cảm thấy rất là tiếc nuối bởi vì bạn đã bán quá rẻ cho cái người B đó. Đấy. Thì ở đây trước khi đầu tư một cái tài sản, trong nhiều trường hợp bạn cần phải tiến hành định giá lại cái tài sản đó. Tôi ví dụ có người thì là cho thuê cái nhà của mình 30 triệu một tháng bởi vì mình thấy bên kia người ta cũng cho thuê như thế. Thế thì sau khi cho thuê xong 30 triệu một tháng thì một thời gian sau mình mới thấy là đáng nhẽ cái nhà của mình có thể cho thuê được là 40 triệu một tháng, tức là được cái giá nó tốt hơn như thế, bởi vì nhiều người sẵn sàng trả cho bạn 40 triệu khi thuê cái vị trí đấy của nhà bạn. Như vậy bạn đã bị lệch mất bao nhiêu tiền? 10 triệu đồng một tháng, và một năm bạn bị lệch mất 120 triệu. Bạn đã chót ký một cái bản hợp đồng 5 năm, như vậy bạn bị lệch mất 600 triệu đồng trong cái thương vụ vừa rồi. Cái sai lầm ở đây là bạn đã không định giá lại tài sản nhà mình trước khi tiến hành bán và cho thuê. Thì cái kỹ năng đầu tiên mà trước khi bạn bán hoặc cho thuê tài sản là bạn cần phải định giá lại nó. Kỹ năng số 2, làm thế nào để người ta biết đến cái nhà của bạn đang bán và cho thuê. Đấy. Kỹ năng số 2 đó là bạn hãy ghi xuống kỹ năng marketing hay quảng cáo cái tài sản của bạn. Thế thì nhiều người khi họ bán cái nhà họ bán mãi không được, bán cái mảnh đất bán mãi không được, bán cái bất động sản hay cho thuê cái bất động sản mãi không được, bởi vì thực ra là khi tôi hỏi họ mình đã quảng cáo hay mình marketing chưa? Đấy. Thì câu trả lời là tôi cũng chưa quảng cáo gì cả, và họ cứ kêu là mãi không bán được. Thực ra họ có một động tác quảng cáo duy nhất, tôi ví dụ họ dán một cái tờ giấy trước cửa nhà bán nhà, và đó là lý do tại sao mà họ không bán được. Đấy. Thì đôi khi họ không biết cái cách làm marketing quảng cáo cái tài sản, làm thế nào để bán. Đấy. Làm thế nào để nhiều người biết đến cái tài sản của mình đang bán cho thuê. Thì bạn nên triển khai trên nhiều cái kênh marketing khác nhau để cho mọi người biết đến. Tôi ví dụ như bạn có thể quảng cáo trên internet là một cách khiến cho nhiều người biết đến cái tài sản của bạn. Internet sẽ giúp cho bạn tiếp cận hàng vạn người. Đấy, biết đến cái tài sản của bạn đang bán và cho thuê. Như vậy kỹ năng số 2 ở đây là marketing. Kỹ năng số 3 là khi khách hàng biết đến tài sản của bạn, và khi mà bạn giới thiệu về cái nhà của bạn thì người ta không thấy được cái nhà của bạn có cái điểm gì nó hay cả, và người ta thấy là không cần phải ra quyết định ngay, có thể cứ bình tĩnh, cứ từ từ, hoặc họ nói với bạn là tôi sẽ về, tôi trao đổi với gia đình mình, trao đổi với lại các lãnh đạo và trao đổi với ban giám đốc, rồi sau đó thì tôi sẽ báo lại. Đấy. Thì do không có kỹ năng thứ 3 ở đây là kỹ năng bán hàng hay là chốt sale bất động sản, và nó khiến cho bạn bán tài sản rất lâu. Có những người tôi thấy là họ mất 1 năm họ không bán được nhà, không bán được tài sản. Có những người mất 2 năm không bán được, có những người mất nửa năm 6 tháng không bán được nhà, và họ không tính được câu chuyện là tiền, thời gian ấy. Ví dụ 6 tháng trôi qua đấy họ đã lỡ rất nhiều cái cơ hội tuyệt vời. 6 tháng trôi qua đấy đáng nhẽ bán được, gửi vào ngân hàng họ đã được bao nhiêu tiền. Họ không tính được là thời gian cũng là tiền bạc. Như vậy qua những cái câu chuyện vừa rồi thì bạn hiểu là có 3 cái kỹ năng cần có trước khi bạn bán hoặc cho thuê tài sản. 1, định giá lại tài sản. 2, marketing nó, và 3 là bán cái tài sản đó. Một cái kỹ năng nữa mà trong những trường hợp bạn có thể bổ sung thêm, đó là đôi khi bạn cần phải biết cải tạo cái tài sản đó. Thì nếu bạn sử dụng 4 cái kỹ năng này thì đôi khi cái việc bán tài sản của bạn nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Thế thì sai lầm của nhiều người là họ bán mãi không được tài sản. Đấy. Và họ không cho thuê được tài sản. Đấy. Và họ không biết là họ cần phải cải thiện những cái kỹ năng nào. Đấy. Ở đây thì tôi hướng dẫn cho bạn là chúng ta cần phải định giá, marketing, bán hàng và cải tạo tài sản. Đấy. Thì hy vọng qua video này sẽ giúp ích cho bạn, và tôi chúc bạn gặp nhiều may mắn khi đi đầu tư. Xin chào các bạn, tên tôi Nguyễn Thành Tiến. Ngày hôm nay thì tôi muốn chia sẻ với bạn một cái câu chuyện về đầu tư bất động sản. Tôi cũng có một cái chị học viên. Chị này chị đi mua một cái bất động sản khoảng 5 tỷ đồng. 5 tỷ đồng nhưng thực ra cái bất động sản này thực tế nó là một cái căn hộ cao cấp của một cái dự án.
Thì thực ra chị này chị không phải xuống đủ tiền. Khi bạn đi đầu tư bất động sản của dự án thì nó có một cái ưu điểm, đó là thanh toán theo tiến độ. Thì thực tế cái tài sản 5 tỷ này sau khi mua xong ấy, thì khoảng nửa năm sau nó tăng giá lên từ 5 tỷ thành 6 tỷ, tức là chị này lãi được 1 tỷ đồng, lãi được 1 tỷ đồng. Tuy nhiên ấy, khi mà cái thời điểm chị mua ấy, thì chị mới có thanh toán tiền 2 tỷ đồng thôi. Thì bây giờ chúng ta hãy tính một cái bài toán các con số. Tôi ví dụ khi thanh toán 2 tỷ tức là người ta vay 3 tỷ, vay 3 tỷ gốc lãi một tháng, ví dụ trong một trường hợp của chị ấy, chị giảm phần lãi của 3 tỷ nó rơi vào khoảng độ 25 triệu một tháng. Trôi qua 6 tháng thì chị này chị mất khoảng độ 150 triệu đồng, 150 triệu đồng. Và ở đây cái lợi nhuận mà chị đạt được là gì? Là được mua 5 tỷ, bán 6 tỷ, lãi được 1 tỷ, lấy 1 tỷ trừ đi 150 triệu thì như vậy được 850 triệu. Sau đó chúng ta tính tiếp là lấy 850 triệu lợi nhuận trên cái suất đầu tư, số tiền đầu tư ban đầu là 2 tỷ. Như vậy nó ước tính rơi vào khoảng độ 42% trên vốn trong vòng 6 tháng. Thì cái tỷ suất lợi nhuận này là rất là cao. Nếu như so sánh với việc là gửi ngân hàng chỉ đạt có 6, 7 hay 8% một năm, 42% trong vòng 6 tháng là rất cao. Thì câu hỏi là tại sao lại đạt được như vậy? Và một số bạn khác sẽ có câu hỏi là làm thế nào để đạt được lợi nhuận cao khi đi đầu tư bất động sản hoặc đầu tư doanh nghiệp? Thì câu trả lời ở đây, một cái câu trả lời mà nhiều bạn cần phải tham khảo, đó là OPM. OPM là tiền của người khác. Tức là trong trường hợp này, vì chị đòn bẩy tiền của ngân hàng thì chị ấy mới đạt được cái lợi nhuận là 42% trong vòng 6 tháng. Nếu như mà chị này không đòn bẩy ngân hàng, chị thanh toán đủ 100% tiền bằng 5 tỷ thì mua 5 tỷ, bán 6 tỷ, lãi 1 tỷ thì chị ấy chỉ được 20% trong vòng 6 tháng thôi. Vì thế một câu trả lời làm thế nào để đạt được lợi nhuận cao trong đầu tư bất động sản, đấy là bạn hãy chọn những cái dự án đầu tư, những cái cơ hội đầu tư mà bạn có thể đòn bẩy được. Đấy, đòn bẩy được tức là bạn chỉ cần xuống một cái khoản tiền nhỏ và bạn sở hữu được cái tài sản đó. Tôi ví dụ một người đi mua, tôi ví dụ như này, tôi hướng dẫn cho một cái anh học viên, anh ấy mua một cái shop house. Anh này là học viên mà tôi kèm cặp coaching về đầu tư bất động sản. Tôi hướng dẫn cho anh ấy mua một cái shop house. Cái shop house này giá mua vào khoảng 12 tỷ. Đấy. Nhưng thực tế là anh ấy không cần phải xuống 12 tỷ mà anh ta chỉ thanh toán khoảng độ 3 tỷ 8 thôi. Thế thì 3 tỷ 8 đầu tư mà lợi nhuận là anh ta kiếm được sau vụ đó là 1 tỷ, thì lấy 1 tỷ chia cho 3 tỷ 8 tức là được khoảng độ 25%. Thì thực tế một cái tài sản 12 tỷ nhưng thực ra người ta không phải xuống đủ tiền, người ta chỉ có 3 tỷ 8 thôi. Cái đấy được gọi là OPM. Lợi ích của việc OPM ở đây là nó giúp cho bạn đạt cái tỷ suất lợi nhuận cao hơn khi đầu tư là cái nhất. Cái thứ hai, nó giúp cho bạn xử lý những cái tài sản lớn. Ví dụ có những bạn mình sẽ không biết cách nào mua những cái tài sản 1 tỷ đồng khi mà bạn chỉ có 300 triệu, không biết cách nào mua cái 10 tỷ, không biết cách nào mua được cái 100 tỷ. Cái bài học ở đây là OPM thì nó giúp cho bạn giao dịch được những cái tài sản có giá trị lớn hơn, không bị giới hạn về đầu tư, giúp bạn là xử lý được cơ hội khi nó đến, giúp cho bạn là đạt được cái tỷ suất lợi nhuận cao hơn. Đấy. Thì đấy là cái lợi ích của OPM, sử dụng tiền của người khác, có thể tiền của ngân hàng, tiền của các đối tác vân vân. Có cái lưu ý ở đây dành cho một số bạn là nó sẽ rơi vào hai thái cực. Thái cực thứ nhất là một số bạn không OPM, đôi khi bạn có một cái thu nhập cao nhưng rất đáng tiếc là bạn không OPM. Tôi ví dụ bạn có thu nhập 20 triệu một tháng, 30 triệu một tháng, 50 triệu một tháng nhưng bạn không đòn bẩy, bạn cứ đợi tích lũy đủ tiền với đầu tư. Đôi khi là khi bạn tích lũy đủ tiền thì tài sản nó đã tăng giá rồi. Bạn nên học cái bài học là mình đầu tư trước và mình chi phí sau, và mình có thể đòn bẩy một phần làm sao nó tương ứng với cái khả năng của mình, khả năng tài chính của mình, khả năng thu nhập của mình. Cái thái cực thứ nhất như vậy chốt lại là không đòn bẩy. Đấy, có thu nhập tốt mà lại không đòn bẩy. Đấy, nên là không thể đạt được thành công. Cái thái cực thứ hai là đòn bẩy nhưng lại đòn bẩy quá tay, đòn bẩy vượt quá khả năng chi trả và đòn bẩy quá mạo hiểm. Nó trở thành một cái con dao hai lưỡi. Đấy, và nhiều khi là nó phản tác dụng và bạn bị thanh lý tài sản, bạn bị gặp những cái rắc rối về mặt pháp lý. Như vậy sẽ có hai thái cực. Tôi khuyến khích bạn là chúng ta ở cái thái cực là làm nào mình đòn bẩy một cách thông minh, đòn bẩy nhưng mà không có gặp rủi ro. Và nếu có rủi ro thì đó là một cái rủi ro bạn đã xác định rồi. Thì bạn hãy ghi xuống cái bài học ngày hôm nay mà chúng ta học được, đó là OPM đem lại cái tỷ suất lợi nhuận cao hơn so với việc bạn dùng 100% tiền. Có rất là nhiều người tôi đã gặp là những cái người mà thông minh, khôn ngoan và giàu có, họ có đủ tiền 10 đồng để mua cái tài sản đó 10 đồng nhưng họ không bỏ 10 đồng, họ có thể thanh toán theo tiến độ, họ có thể là vay một phần tiền của ngân hàng. Tôi chúc bạn là sẽ thành công và gặp nhiều may mắn.